Trong tâm trí của mỗi người, ai mà chả mong muốn sẽ có một ngôi nhà của riêng mình cơ chứ. Bởi vậy mà tôi và em trai đã bỏ ra 2.000 tệ thuê một căn nhà cổ quái bên bờ sông Dung Tử. Đối diện chính là vẻ đẹp trên tờ 10 tệ chúng ta hay thấy đó. Vào thành phố chỉ mất hơn 10 phút, có thể đi làm về trong ngày được. Phòng ốc nhà này tồi tàn lắm nên tôi quyết định thực hiện một thử thách nhỏ. Dùng 3 vạn tệ để cải tạo thành ngôi nhà trong mơ. Số tiền đó cũng bằng với tiền 2 năm thuê nhà ở trong thành phố đó. Hãy cùng theo dõi hành trình cải tạo nhà của chúng tôi nhé. Trước tiên hãy theo chân tôi ngắm qua căn nhà chút nhé. Đây là phòng khách. Đây là nhà bếp. Đây là phòng ngủ. Chúng tôi tìm được vài món đồ từ thời các cụ. Một cái ấm pha trà nè. Một cái đèn pin tích. Sửa lại chút chắc vẫn còn dùng được. Món đồ này là ký ức của biết bao thanh niên đây. Nè, một cái bình nước trà cỡ lớn. Còn thêm rất nhiều công cụ bằng sắt nữa. Sau này chắc vẫn có đất dụng võ. Phòng khách thì toàn khúc gỗ cắt sẵn. Này là tiết kiệm được không ít tiền nguyên vật liệu rồi. Chỗ này còn có thêm vài cái bình thủy tinh. Tầng 2 hiện tại còn chưa lên được, nên chúng tôi phải mượn cái thang của người trong thôn. Nhìn nó ngoan chưa nè. Nhà mày có thang không cho tao mượn kể coi. Huynh đẻ theo tôi. Úi cha, cái view này cũng thoáng quá nhỉ. Mở cái cửa này có thể nhìn thấy cái đắp Tam Hiệp rồi. Riêng cái view này tôi chấm em nó 10 điểm không có nhưng, phải đáng giá 8.000 tệ luôn. Hôm nay sẽ là ngày khai công đầu tiên của chúng tôi. Tiến hành cải tạo em nó nào. Chúc mừng đồng chí. Giờ thì kiểm kê thu thập đủ các dụng cụ tư trang cần thiết nhé. Cái vườn gì toàn cỏ không thôi. Còn thêm một đống gạch vỡ nữa chi. Làm tôi rớt luôn cái cuốc rồi. May mà có cái búa bổ trợ luôn. Hai anh em lại tiếp tục dọn dẹp đám cỏ dại tiếp. Xung quanh nhà đều là cây ăn quả. Đang của ăn tạm đỡ đó rồi làm tiếp. Rồi mày ní biết con này là con gì không? Ở trước hiên nhà có chút củi khô. Chúng tôi dọn dẹp qua loa ở đây để làm nơi đóng đồ đạc. Đồ nghề đã về tay rồi đây. Thử làm một cái gì đó đơn giản xem. Cái cưa này tính cũng 2.500 tệ rồi. Tôi thấy thật là đúng đắn khi mua cái cưa này. Giờ làm gỗ đỡ tốn công sức hơn hẳn. Không có cái kìm hàm ngựa nào. Tôi đành tạo ra một cái cửa kìm cũ xem. Trước tiên cắt bỏ cái tay cầm cao su. Dùng máy hàn để hàn các mối nối làm một cái mới. Khi dùng máy hàn nhớ chú ý an toàn lao động, đeo găng tay và mắt kiếng bảo hộ nhé.
xong thì dùng bó sửa lại theo ý thích là được rồi. Vì chưa giống với mong muốn cho lắm nên tôi dùng bánh này bất cần sửa. Giờ thì cố định nó vào cái đế làm mộc này. Tiếp theo thì tôi tiến hành làm mộc được rồi. Hãy xem tiếp thử thách dùng 3 vạn tệ cải tạo nhà của chúng tôi ngay nào. Chúng tôi đã dùng lại các đồ vật cũ trong nhà để làm thành một cái tổ chim. Không ngờ rằng lắp lên ngày thứ 2 đã có con bay tới ở luôn rồi. Câu chuyện vốn dĩ là thế này. Xung quanh nhà tôi có rất là nhiều chim chóc, cả ngày đều có thể nghe được tiếng chim hót líu lo. Vừa hay là cái chỗ này ở tầng 2 nhìn cứ trống kiểu gì ấy. Thế nên là chúng tôi quyết định làm một tổ chim trên đó. Trước tiên là làm một cái hốc nhỏ trước. Làm cho tụi nó một cái chỗ đậu nghỉ chân nữa. Thêm một cái rào xinh xinh bên ngoài. Cho thêm một cái ông cửa sổ thông gió. Tận dụng luôn mấy tấm gỗ vụn nữa. Cũng may thế nào mà tôi có vác được 2 cây luồng, giờ có đất dùng rồi. Cái này là mái của tổ chim rất ok killer. Mà nhìn vào có chút liệu sao ý nhỉ. Thêm một cái hốc thoáng khi nữa xem. Chú nhà bên cũng tò mò đứng lại coi xem tôi đang làm cái gì. Hình như chú mới đi chăm bón cây ngoài ruộng về. Dùng lại mấy tấm gỗ cũ làm thành cái cửa theo phong cách hiện đại cho nó. Cái này không biết là nhà nào vứt đi tận dụng luôn, hi hi. Vẫn theo cái cửa sổ nữa. Làm thêm cái cầu treo gắn vào tổ chim. Tận dụng cả mấy cái dây điện cũ này nữa. Ống thông khỏi cũng phải có nữa nha. Thế thì làm thêm một cái cáp chiêu nhỏ. Quét thêm dầu bóng lên là đẹp hơn rồi. Hơn nữa còn chống được mốc và nứt. Dùng vỏ cây để trang trí thêm cho mái tổ chim. Hơn nữa còn có thể giữ ấm và cách nhiệt bên ngoài. Và lên theo kiểu vảy cá như thế này. Nó cũng chỉ là công việc lặp lại tốn chút thời gian thôi. Làm xong rồi thì cứ gắn lên phần mái nhà chống lúc trước đã dự định. Hôm nay có chút hơi mưa. Bác hàng xóm lại chạy qua nữa nè. Mưa vậy mà bác cũng chăm chỉ mặc áo mưa chạy qua hỏng ghê hen. Khi khoan lỗ quan sát tổ chim như vậy tiện cho việc theo sát tình hình xem thế nào.
Vậy là hoàn thành vật trang trí đầu tiên. Rắc thêm chút thức ăn lên và đợi chim về làm tổ sinh sống. Các bác xem cái tổ nào sẽ được định cư đầu tiên nào. Chi phí làm tổ chim trang trí nhà tất cả hết không đồng. Giờ quay lại thử thách cải tạo nhà chứ nãy đi quá lố rồi. Chúng tôi đã chi hết từ 100 tệ đã làm một bếp 2 cửa thông khí, rất dễ điều khiển mức lửa, thêm một chỗ giữ nước ấm, bếp củi không khói. Cái hương vị của bếp lửa vùng thôn quê lúc nhỏ khiến tôi nhớ mãi không quên. Nhưng như vậy thì cái bếp lúc nào cũng đen thùi lùi à. Khói bếp thì nhiều mà lửa cũng khó điều chỉnh. Vậy nên chúng tôi mới ngồi làm cái bếp lửa phong cách mới này. Vị trí của bếp hiện tại toàn là các khúc gỗ lớn. Trước tiên phải dọn dẹp lại chỗ đó trước đã. Nhà tôi thuê cách đường đi vào một đoạn chút, vậy nên là xi măng cắt trộn rồi bỏ vào bao vác vào nhà. Trong viện nhà có sẵn hàng gạch, xong tôi ra chỗ đồng nát rút được ít sắt, tiện còn nhặt thêm mấy tấm gỗ bên đường đi nữa. Nên giờ có thể bắt đầu khai công được rồi. Trước tiên là đục tường qua bên, tưới nước làm ẩm gạch và trộn sẵn xi măng cát. Đục xong thì xây kệ bếp cho lên hình dáng cơ bản. Là một cái chỗ thông khói siêu lớn. Bản gỗ đặt bên dưới và đến lớp xi măng. Chỗ này điều khiển lượng không khí đi vào để dễ chỉnh lửa to nhỏ. Thêm một tầng cách không khí bằng mấy thanh sắt. Từ chỗ này làm thêm một vòng thông khí xung quanh bếp lò. Như vậy đun nấu cũng tiện dụng hơn. Làm thêm một chỗ thoát nước. Hình dáng cơ bản cũng ổn rồi. Chỗ này cần đục thêm một khung cửa sổ. Cái này sẽ làm thành chỗ giữ ấm. Nhớ dọn dẹp bếp lại cho sạch rồi tiếp tục lắp gạch men lên. Khoan lỗ để đặt các thanh thép lên. Để tránh bị nứt bể thì thêm lưới thép làm nền. Bắt đầu thêm xi măng lên bề mặt. Ống khói xây thẳng lên mái nhà. Bác hàng xóm lại rảnh rỗi qua tham quan rồi nè. Qua ngày thứ 2 thì tháo bỏ lớp lót ra. Giờ tôi làm thêm vài món đồ phụ thêm. Mỗi ngày đi ra đường tôi đều lượm được vài đồ khá là hữu ích. Có ai còn nhớ cái tấm kính này nữa không ta? Cái này tận dụng lại làm thành cái cửa bếp lò. Mà không thể thiếu tay nắm bằng gỗ được, nếu không thì dễ bị bỏng tay lắm. Xong xuôi rồi chết lại xi măng cho phẳng bề mặt. Vốn dĩ là tôi muốn làm thành màu vàng, mà chả hiểu sao nó biến màu đi xấu hoắc. Vậy nên là tôi đổi thành sơn màu trắng luôn. Nhìn ban đầu cũng ra hình dáng chút rồi.
rửa nồi thử lửa nào. Dùng cát vàng của sông đảo qua nồi sau này làm gì cũng thuận lợi. Bỏ ra thêm dầu vào nào. Rau hẹ xào tạp. Quay video nói linh tinh nè. Lửa to lên tí chú mày. Chỗ này điều chỉnh độ cháy của bếp. Kiểu của cái bếp rất tốt. Trong bếp hoàn toàn không có chút khói nào. Muốn có nước nóng cũng chỉ mất vài phút là có. Món ăn làm xong có thể cho vào đầy giữ ẩm nữa. Tổng chi phí làm cái bếp này tất cả hết 403 tệ. Tiếp tục thử thách dùng 3 vạn cải tạo nhà cũ. Căn nhà thuê mất 2 vạn mà đến cái giường cũng chẳng có. Để có thể mau vào ở được, đã tới lúc dọn dẹp phòng ốc rồi. Dù sao cũng có sẵn nguyên vật liệu rồi. Thứ đắt nhất đã xong giờ thì chỉ cần tự mình động tay với não làm thôi. Có điều mấy khúc gỗ này vốn đã bị mối. Nhưng tôi nghĩ chắc làm cái giường cũng không có vấn đề gì lớn quá đâu. Thử thách bản thân chút, cố gắng không dùng đinh sắt. Mặc dù như vậy khiến khối lượng công việc tăng lên, nhưng cũng chẳng ảnh hưởng gì tới độ chắc chắn của nó cả. Thời tiết của Trùng Khánh vốn không ổn định chút nào. Nói mưa cái là liền mưa. Tôi chỉ đánh vác đồ nghề vào trong nhà làm việc tiếp thôi chứ sao. Tiện thì đổi qua cái áo mới. Tấm lạch giường cho cùng thì không nhặt được khúc gỗ nào phù hợp. Chỉ đánh bỏ ra 200 tệ để mua tấm gỗ mới. Được cái là nhặt được khúc gỗ hợp làm kệ đầu giường. Cái này chắc là từ cây phao đồng nên khá là nhẹ. Theo chủ cần kiếm thêm mấy cái khung đầu giường thôi. Cái này là gỗ sồi, vốn dùng làm củi đun. Cái này là mấy cành khô của cây lê. Đóng vào là hoàn thành. Tiếp theo dọn dẹp lại phòng ốc sạch sẽ, rồi đánh ráp bề mặt tường và sơn lại. Nhân lực có 2 người nên chúng tôi chia ra. Người cải tạo lại phòng và người đánh sạch bề mặt cái giường, quét vách ni đủ thứ. Xong hết rồi, giờ thì sắp cái giường vào đầu tiên.
lắp thêm sơn bóng cho gỗ. Đợi cho sơn tường và sơn gỗ khô. Giờ thì thêm gạch giường và lắp thêm mấy cái bóng đèn. Vậy là hoàn thành mỹ mãn rồi. Cùng nhìn lại thành cổ của chúng tôi nhé. Chi phí làm giường hết 179 tệ. Như vậy tính tới thời điểm hiện tại thì tổng chi phí là 2.6798,2 tệ. Phần tiếp theo chúng tôi sẽ tiếp tục cải tạo tiếp. Các bạn đừng quên bấm follow Easy House, thích video và bật chuông đăng ký để nhận thông báo khi video mới lên nhé.